Có một điều rất lạ trong cuộc sống này, đó là một gia đình sắp tan vỡ, đôi khi lại không hề giống một gia đình đang tan vỡ. Bên ngoài, họ vẫn có thể cùng nhau xuất hiện trong những buổi tiệc, vẫn có những bức ảnh chụp chung, vẫn cùng đưa con đi học, cùng ăn một bữa cơm, cùng trở về một căn nhà sau một ngày làm việc. Người ngoài nhìn vào có thể vẫn nghĩ rằng họ đang có một cuộc sống bình thường, thậm chí còn nghĩ rằng đó là một gia đình hạnh phúc. Nhưng chỉ có người ở bên trong mới hiểu, có những căn nhà tuy vẫn còn đủ người nhưng đã không còn hơi ấm, có những bữa cơm vẫn đủ vợ, đủ chồng, đủ con nhưng chẳng còn ai thật sự muốn biết người bên cạnh đang nghĩ gì. Có những cuộc hôn nhân chưa từng có một trận cãi vã lớn nhưng lại âm thầm chết đi trong những tháng ngày im lặng. Bởi vậy, điều đáng sợ nhất trong một cuộc hôn nhân không phải lúc nào cũng là những tiếng cãi nhau. Đôi khi điều đáng sợ nhất chính là sự im lặng. Ngày mới yêu nhau, hai người có thể nói chuyện với nhau hàng giờ mà vẫn cảm thấy chưa đủ. Một chuyện rất nhỏ cũng muốn kể, một món ăn ngon cũng muốn chia sẻ, một ngày làm việc mệt mỏi cũng muốn tìm người kia để tâm sự. Chỉ cần nhìn thấy nhau là đã có rất nhiều điều để nói. Nhưng rồi cuộc sống thay đổi. Những hóa đơn phải trả, công việc phải lo, con cái phải chăm sóc, những áp lực từ gia đình hai bên, những mệt mỏi không tên bắt đầu xuất hiện. Hai người dần có ít thời gian dành cho nhau hơn. Ban đầu chỉ là một bữa cơm không cùng ăn, một buổi tối ai làm việc của người đó, một lần người này bận nên quên hỏi han người kia. Rồi những điều nhỏ bé ấy cứ lặp lại cho đến một ngày, hai người ngồi cạnh nhau nhưng chẳng còn biết phải nói gì. Người chồng cầm điện thoại, người vợ cũng cầm điện thoại. Một người xem tin tức, một người xem mạng xã hội. Cùng ở trong một căn phòng nhưng tâm trí mỗi người lại ở một nơi khác. Đó là lúc chúng ta cần tự hỏi, từ bao giờ người từng là người mình muốn kể mọi chuyện lại trở thành người mình chẳng muốn nói chuyện. Một cuộc hôn nhân không tan vỡ chỉ vì một trận cãi nhau. Nó có thể tan vỡ bởi hàng trăm lần thất vọng nhỏ bé mà không ai chịu nhìn nhận. Một người đã nhiều lần nói rằng mình mệt nhưng không được lắng nghe. Một người đã nhiều lần mong được quan tâm nhưng chỉ nhận lại sự lạnh nhạt. Một người đã nhiều lần cố gắng hàn gắn, nhưng người kia cho rằng mọi chuyện chẳng có gì nghiêm trọng. Mỗi lần như vậy, trong lòng họ lại xuất hiện một vết nứt. Vết nứt đầu tiên có thể rất nhỏ, nhưng nếu không ai sửa chữa, nó sẽ ngày càng rộng. Điều đáng tiếc là con người thường chỉ nhận ra giá trị của một mái ấm khi mái ấm ấy không còn nguyên vẹn. Khi người bên cạnh vẫn còn ở đó, chúng ta nghĩ rằng ngày mai vẫn còn cơ hội. Ngày mai sẽ nói, ngày mai sẽ xin lỗi, ngày mai sẽ dành thời gian cho nhau, ngày mai sẽ thay đổi. Nhưng cuộc sống không phải lúc nào cũng cho chúng ta một ngày mai như mình nghĩ. Có những người đã chờ một lời xin lỗi quá lâu, có những người đã chờ một sự quan tâm quá lâu, có những người đã cố gắng đến mức mệt mỏi, rồi một ngày họ không còn muốn cố nữa. Và khi một người đã không còn muốn cố gắng, đó mới là điều đáng sợ. Trong hôn nhân, bất đồng là điều không thể tránh khỏi. Hai con người lớn lên trong hai gia đình khác nhau, có tính cách khác nhau, suy nghĩ khác nhau, cách thể hiện tình yêu cũng khác nhau. Vì vậy, việc vợ chồng có lúc bất đồng là hoàn toàn bình thường. Nhưng điều quyết định một gia đình có thể đi cùng nhau lâu dài hay không, không nằm ở việc họ có bao giờ cãi nhau hay không, mà nằm ở cách họ đối xử với nhau sau những bất đồng. Có những cặp vợ chồng cãi nhau, song vẫn tìm cách hiểu nhau. Có những người nóng giận nhưng sau đó biết xin lỗi. Có những người bị tổn thương nhưng vẫn muốn tìm cách chữa lành. Nhưng cũng có những người sau mỗi lần mâu thuẫn lại chọn cách làm tổn thương nhau sâu hơn. Những câu nói như anh lúc nào cũng thế. Em chẳng bao giờ thay đổi. Tôi hối hận vì đã lấy anh. Giá như ngày trước tôi biết, hay tùy anh. Muốn làm gì thì làm có thể chỉ được nói ra trong một phút nóng giận, nhưng người nghe có thể nhớ rất lâu. Bởi lời nói trong gia đình có một sức mạnh đặc biệt. Một lời nói yêu thương có thể giúp một người vượt qua cả một ngày mệt mỏi, nhưng một lời nói cay nghiệt cũng có thể khiến người ta mất niềm tin vào chính mối quan hệ mà mình từng trân trọng. Đừng nghĩ rằng người bên cạnh mình sẽ luôn chịu đựng. Đừng nghĩ rằng vì họ đã tha thứ một lần thì họ sẽ tha thứ mãi mãi. Đừng nghĩ rằng vì họ vẫn ở trong căn nhà này nên họ vẫn còn muốn ở lại. Có những người ở lại chỉ vì con, có những người ở lại vì trách nhiệm, có những người ở lại vì chưa biết phải bắt đầu cuộc sống mới như thế nào, và cũng có những người vẫn ở lại nhưng trong lòng đã bắt đầu buông xuống. Một dấu hiệu khác rất đáng lưu ý là khi hai người không còn chia sẻ với nhau những điều quan trọng nhất trong cuộc sống. Ngày trước, khi có một chuyện vui, người đầu tiên họ muốn kể là người bạn đời. Nhưng theo thời gian, họ bắt đầu tìm một người khác để tâm sự. Khi buồn, họ không muốn nói với vợ hoặc chồng. Khi gặp khó khăn, họ không còn nghĩ đến việc cùng nhau giải quyết. Khi có một quyết định quan trọng, họ tự quyết định rồi mới thông báo cho người kia. Khoảng cách trong hôn nhân đôi khi không được đo bằng số mét, nó được đo bằng số điều mà hai người không còn muốn chia sẻ với nhau. Hai người có thể ngủ chung một chiếc giường nhưng sống trong hai thế giới hoàn toàn khác nhau. Hai người có thể cùng nuôi một đứa con nhưng không còn cùng chung một hướng đi. Hai người có thể vẫn gọi nhau bằng những danh xưng quen thuộc nhưng trong lòng lại không còn cảm giác thân thuộc. Và rồi một ngày, điều từng khiến họ hạnh phúc nhất là được trở về nhà lại trở thành điều khiến họ muốn trì hoãn. Họ tìm lý do để về muộn, tìm việc để làm thêm, tìm những cuộc gặp gỡ bên ngoài. Không phải vì bên ngoài luôn tốt hơn, mà bởi ở bên ngoài họ không cảm thấy mình đang phải đối diện với những căng thẳng trong chính gia đình mình. Một mái ấm đúng nghĩa phải là nơi con người được trở về sau những mệt mỏi của cuộc sống.
Không có nghĩa là gia đình phải hoàn hảo, không có nghĩa là vợ chồng không bao giờ nóng giận, mà là sau tất cả, chúng ta vẫn cảm thấy mình được tôn trọng, được lắng nghe và được yêu thương. Nếu một ngày bạn trở về nhà mà cảm thấy căng thẳng hơn khi ở bên ngoài, hãy dừng lại và nhìn vào cuộc hôn nhân của mình. Nếu người bạn đời của bạn không còn cảm thấy an toàn khi chia sẻ suy nghĩ, cảm xúc hay những khó khăn của họ với bạn, cũng hãy nhìn lại. Bởi một gia đình có thể thiếu tiền trong một khoảng thời gian và vẫn có thể cố gắng, có thể gặp khó khăn trong công việc và vẫn cùng nhau vượt qua, có thể có những ngày mệt mỏi và vẫn có thể bắt đầu lại. Nhưng nếu mất đi sự tin tưởng và tôn trọng, việc xây dựng lại sẽ khó khăn hơn rất nhiều. Và có lẽ dấu hiệu rõ nhất của một cuộc hôn nhân đang rạn nứt là khi hai người bắt đầu nghĩ về tương lai mà không còn hình bóng của nhau. Ngày trước, họ nói chúng ta sẽ mua nhà, chúng ta sẽ nuôi con, chúng ta sẽ cùng nhau đi đâu đó, chúng ta sẽ già đi cùng nhau. Nhưng rồi một ngày, những câu nói ấy biến thành tôi sẽ làm, tôi muốn, tôi sẽ đi, tôi sẽ sống như thế này. Khi tương lai không còn có chữ chúng ta, có lẽ hiện tại cũng đang có một vấn đề cần được nhìn nhận. Tuy nhiên, nếu bạn đang nhận ra những dấu hiệu này trong gia đình mình, đừng vội kết luận rằng mọi thứ đã kết thúc. Một cuộc hôn nhân có những ngày lạnh nhạt không có nghĩa là tình yêu đã biến mất hoàn toàn. Có những lúc con người trở nên xa cách chỉ vì họ đã quá mệt. Có những người không biết cách nói ra nhu cầu của mình. Có những người yêu nhưng không biết cách thể hiện tình yêu. Có những người tổn thương nhưng lại chọn im lặng. Và có những gia đình chỉ cần hai người chịu ngồi xuống, bỏ qua sự hơn thua và thật lòng nói chuyện, họ vẫn có thể tìm được con đường trở về với nhau. Đừng cố chứng minh ai đúng. Hãy thử tìm hiểu xem người kia đang đau ở đâu. Đừng chỉ hỏi tại sao em thay đổi hoặc tại sao anh không còn như trước. Hãy hỏi, dạo này em có điều gì buồn mà chưa nói với anh không? Anh có đang cảm thấy cô đơn trong chính gia đình này không? Có điều gì ở em khiến anh tổn thương mà em chưa nhận ra không? Đôi khi, một cuộc hôn nhân không cần một lời hứa lớn. Nó chỉ cần một cuộc trò chuyện thật lòng, một cái nắm tay đúng lúc, một lời xin lỗi không kèm theo sự biện minh, một lần biết đặt điện thoại xuống để nhìn vào mắt nhau, một lần nhớ rằng người bên cạnh mình cũng đang mệt, cũng có những nỗi buồn mà mình chưa từng biết. Bởi sau cùng, gia đình không được giữ lại bằng những bức ảnh đẹp, không được giữ lại bằng việc cố chứng minh với người ngoài rằng chúng ta vẫn hạnh phúc. Gia đình được giữ lại bằng cách hai người đối xử với nhau khi không có ai nhìn thấy. Nếu hôm nay bạn vẫn còn một người để trở về, hãy trân trọng. Nếu vẫn còn một người chờ bạn nói chuyện, hãy lắng nghe. Nếu vẫn còn một người muốn cùng bạn sửa chữa những điều đã sai, đừng để lòng tự ái khiến bạn đánh mất cơ hội. Bởi đôi khi, điều làm một gia đình tan vỡ không phải là một biến cố quá lớn, mà là hai người cùng lúc nghĩ rằng người kia nên là người thay đổi trước. Rồi cả hai cùng chờ một ngày, 2 ngày, 1 tháng, 1 năm, cho đến khi khoảng cách trở thành quá lớn. Hãy nhớ rằng hôn nhân không phải cuộc chiến xem ai thắng. Nếu vợ thắng mà chồng thua, gia đình cũng không thắng. Nếu chồng thắng mà vợ tổn thương, cuộc hôn nhân cũng không thắng. Trong một gia đình, điều quan trọng nhất không phải là ai thắng trong một cuộc tranh luận, mà là sau cuộc tranh luận đó, hai người có còn muốn nắm tay nhau bước tiếp hay không. Vì vậy, nếu bạn đang nhận ra những dấu hiệu của sự rạn nứt, đừng chỉ sợ hãi. Hãy nhìn lại, hãy nói chuyện, hãy lắng nghe, hãy sửa chữa những điều có thể sửa chữa. Và nếu có những vấn đề quá lớn, hãy tìm sự hỗ trợ phù hợp từ những người đáng tin cậy hoặc chuyên gia thay vì âm thầm chịu đựng. Đừng đợi đến khi người kia không còn muốn nói chuyện. Đừng đợi đến khi căn nhà chỉ còn là một nơi để ngủ. Đừng đợi đến ngày hai người nhìn nhau mà không còn nhận ra người mình từng yêu. Bởi có những cuộc chia tay không bắt đầu từ ngày một người rời khỏi nhà. Nó bắt đầu từ ngày hai người vẫn ở cạnh nhau nhưng không còn thật sự hiện diện trong cuộc đời của nhau. Và nếu hôm nay bạn vẫn còn cơ hội để thay đổi, hãy bắt đầu từ một điều nhỏ. Hãy về nhà sớm hơn một chút. Hãy hỏi người bên cạnh rằng hôm nay họ có mệt không. Hãy nghe câu chuyện của họ mà không vội phán xét. Hãy nói một lời cảm ơn. Hãy nói một lời xin lỗi. Hãy nhớ lại lý do ngày xưa hai người đã chọn nhau. Bởi tình yêu có thể không còn giống những ngày đầu, nhưng một cuộc hôn nhân trưởng thành không cần lúc nào cũng có những cảm xúc mãnh liệt. Nó cần sự tử tế, cần trách nhiệm, cần lòng bao dung, cần sự tôn trọng, và trên hết, cần hai người vẫn còn muốn cùng nhau xây dựng. Nếu một mái nhà đang có vết nứt, đừng chỉ trách mái nhà. Hãy nhìn xem những người sống bên trong nó đã bao lâu rồi không cùng nhau sửa chữa. Bởi đôi khi, thứ chúng ta cần cứu không phải là một cuộc hôn nhân hoàn hảo, mà là những con người từng yêu nhau, từng cùng nhau mơ về một mái ấm, từng hứa sẽ đi cùng nhau qua những ngày khó khăn. Đừng để đến khi mất đi mới hiểu rằng người từng ngồi bên cạnh mình trong những bữa cơm bình thường nhất lại chính là một trong những điều quý giá nhất của cuộc đời. Và nếu hôm nay gia đình bạn vẫn còn đủ người, vẫn còn cơ hội để nói chuyện, vẫn còn một người sẵn lòng nghe bạn, thì đừng coi đó là điều hiển nhiên. Hãy trân trọng khi còn có thể, hãy yêu thương khi còn kịp, hãy sửa chữa khi vết nứt vẫn còn có thể hàn gắn. Bởi cuộc đời rất dài, nhưng một mái ấm bình yên lại là điều không phải ai cũng may mắn có được. Và đôi khi, điều chúng ta cần nhất không phải là tìm một người tốt hơn, mà là học cách trở thành một người tốt hơn cho chính người đang ở bên cạnh mình.